Hello hello, chào mừng mọi người đã quay trở lại với Lỗ Béo Studio. Hôm nay thì các bạn hãy cùng Lỗ đập hộp review bạn acrylic xinh xinh đến từ nhà Pentel này nhé. Ấn tượng đầu tiên của Lỗ là tuyếp màu cầm khá là chắc tay. Mã màu sẽ được in ở phía sau gần mã vạch sản phẩm như thế này nha mọi người. Tuyếp 28mm lùn lùn khá là đáng yêu. Để mình mở thử nắp màu nhé. Hãng rất là tâm lý khi lót thêm một lớp giấy bạc bên dưới để bảo quản màu được tốt hơn. Bảo màu acrylic Pentel có 3 mã ngọc trai này khá là đặc biệt mà hầu như chưa có hãng nào trên thị trường Việt Nam sản xuất. Bây giờ các bạn hãy cùng Lỗ làm bảng màu chi tiết của bạn này nhé. Cơ mà trước hết chúng ta phải đi bóc miếng giấy bạc này ra đã. Ây da, tấm giấy bạc hãng họ ép chặt qua nên là hơi khó bóc một chút. Các bạn chờ mình xíu để mình soi kỹ hơn. Ok rồi mọi người ạ. Sau khi bóc xong chúng ta vặn chặt nắp màu vào và sử dụng nhé. Sang đến tuyếp này thì phần râu để bóc giấy bạc không bị ép xuống nên bóc khá là dễ. Màu lên khá là êm và mịn. Tuy nhiên 3 màu đầu tiên này chúng ta sẽ cần trồng 2 đến 3 lớp để có thể đạt độ che phủ mong muốn. Dành cho bạn nào chưa biết thì Pentel là một thương hiệu văn phòng phẩm Nhật Bản khá là nổi tiếng tại Việt Nam nói riêng và thế giới nói chung. Lỗ đã sử dụng bút chì và tẩy của Pentel từ những năm còn học cấp 2 rồi mọi người ạ. Ngoài văn phòng phẩm thì Pentel cũng sản xuất thêm một số họa phẩm như là màu nước, màu poster và mới đây là màu acrylic. Lỗ thấy là chất màu của bản acrylic Pentel này êm, mịn, không có cảm giác thô hay là không đều màu và ít bóng hơn các loại acrylic khác. Tuy nhiên các tông màu tươi và sáng như là tông vàng, hồng, xanh lá cây của bộ này độ che phủ khá là thấp do tính chất của các hạt màu tươi và sáng thì sẽ mỏng hơn các màu hơi đục một chút như là 3 tông xanh da trời trên bảng. Chúng ta có thể dùng các màu này pha với các màu có độ che phủ cao để được màu rực rỡ hơn. Với độ che phủ của các màu này chúng ta có thể sử dụng để tôn nền hoặc là tô đè lên các tông màu sáng hơn. Ngoài ra chúng ta cũng có thể khắc phục bằng cách trồng nhiều lớp hoặc pha thêm màu trắng. Các màu nhũ của bộ này cũng có độ che phủ khá là cao. Tuyếp màu mã 150 này khá là thú vị. Mọi người có thể thấy là ở nền trắng thì màu không lên quá rõ. Tuy nhiên màu ở vạch kẻ đen thì có ánh hồng ngọc trai khá là rõ. Màu 151 cũng tương tự 150 nhưng mà có ánh vàng. Ngoài ra còn một tông ánh xanh 152 này nữa. Tổng cộng acrylic Pentel có tất cả 48 màu, trừ những màu cơ bản giống các hãng khác thì Pentel có tầm 18 màu đặc biệt, trong đó có 4 màu dạ quang, 4 màu nhũ ánh chai đổi màu và 10 màu nhũ. Mấy tông này dùng để trang trí mấy đồ DIY hoặc là custom này kia thì siêu xịn luôn. Và đây là nước rửa cọ của mình sau 7749 lần rửa màu nhũ mọi người ạ. Kiểu rất chi là ảo diệu, nên là Lỗ đã phải quay lại cảnh này ngay và luôn để khoe với mọi người. Do acrylic là màu có thể vẽ lên nhiều chất liệu nên là hôm nay Lỗ sẽ không vẽ lên toan và lên giấy nữa mà sẽ vẽ lên mấy tấm gỗ xinh xinh này. Lỗ chăm chỉ của các bạn sẽ không pha màu trên palette nữa mà sẽ mix màu trực tiếp trên tấm gỗ này luôn. Hôm nay Lỗ sẽ vẽ cảnh biển hoàng hôn ứng dụng một số kỹ thuật hòa màu để test thử chất lượng của bản acrylic Pentel này. Lỗ thấy độ hòa màu của Pentel khá là tốt. Khi sử dụng hầu như không có mùi sơn gây khó chịu làm mình khá là bất ngờ. Lỗ có tìm hiểu thêm thì hãng có thông tin lại rằng trong acrylic Pentel chứa dung môi isopropyl alcohol. Không biết là mình có đọc đúng không nữa. Thân thiện với môi trường mọi người ạ, không gây độc hại và an toàn với cả trẻ nhỏ. Sau khi xử lý xong bầu trời, Lỗ sẽ vẽ thêm mặt trời ở khu vực này và dùng cọ thêm một chút màu vàng tán đều ra để tạo hiệu ứng ánh sáng. Acrylic là màu dạng sơn nên là có độ bám dính tốt, nên là sau khi khô mọi người vẫn có thể dùng khăn ướt lau qua bề mặt màu hoặc là dùng bàn chải để kỳ cọ thoải mái mà không sợ bong chóc hay là phai màu. Do đó thì mọi người cũng có thể dùng acrylic để custom giày hay là vẽ áo.
Tuy nhiên chúng ta cũng nên hạn chế giặt hay là dùng bàn chải quá mạnh nhiều lần. Cỡ 20 lần thì màu vẫn sẽ bong chóc nha. Đây là kinh nghiệm mà Lỗ đã đúc kết sau khi vẽ thử acrylic lên giày hồi cấp 2 và dẫn đi giặt lại ngày này qua tháng khác. Tranh này thì Lỗ sẽ sử dụng màu nhu ánh chai vàng này để tạo ánh sáng cho mặt nước lấp lánh và có chiều sâu hơn. Sau khi nhấn sáng xong, mình sẽ sử dụng dung môi làm bóng acrylic của Mary's để phủ một lớp bảo vệ tranh. Dung môi làm bóng tranh thường có hai loại. Một loại là dạng trong suốt, chỉ có công dụng phủ bóng tranh acrylic và sơn dầu sau khi đã hoàn thành. Loại còn lại là loại màu trắng sữa như mình đang sử dụng. Loại này chúng ta có thể pha trực tiếp với màu để tăng độ bóng hoặc sử dụng như một lớp bảo vệ ở sau cùng. Ở trong ánh sáng đèn lên hình gần như là không có hiệu ứng của nhũ, nên là Lỗ đã mang ra ánh sáng mặt trời để mọi người nhìn rõ hơn lớp màu nhũ. Còn bây giờ thì các bạn hãy cùng chuyển sang mục DIY trang trí tấm lót ly cùng Lỗ nhé. Nhìn mấy tấm gỗ giống miếng lót ly cute quá nên là Lỗ không kìm lòng được mà quay thêm chuyên mục này cùng mọi người. Mình sẽ tô nền bằng 4 chấm xanh, mã T76, 4 chấm mã T30 và 2 chấm nhỏ mã 01. Mọi người chú ý tô thêm cả các viền này để khi chúng ta đặt xuống bàn nhìn từ mọi góc đều đẹp nhé. Sau khi màu khô mình sẽ vẽ thêm các cánh hoa màu trắng dày, thật là dày để tạo cảm giác 3D một chút. Các lớp màu mỏng như lớp nền thì thường tầm 5 phút màu sẽ khô hoàn toàn để chúng ta có thể vẽ tiếp các lớp tiếp theo. Còn các lớp màu dày hơn như những cánh hoa này thì sẽ mất thời gian lâu hơn. Nếu màu khô lại rồi chúng ta sẽ không sử dụng lại được nữa, nên mọi người dùng bao nhiêu thì bóp bấy nhiêu ra khay thôi nhé. Do vẽ tranh khổ bé nên là màu bóp ra khay ít hơn nên là sẽ khô nhanh hơn bình thường. Do đó mọi người có thể bóp màu lên một tờ giấy ướt để màu khô chậm hơn và tiết kiệm màu hơn nhé. Mình sẽ sử dụng màu nhũ vàng để làm nhị hoa. Và ta-da! Chúng ta đã có một tấm lót cốc xinh xẻo rồi. Cơ mà Lỗ vẫn ngứa tay quá nên là chúng ta làm thêm một cái nữa nhé. Trang trí mấy tấm gỗ này thật là thú vị mọi người ạ. Mọi người có đoán ra được là Lỗ định vẽ gì không nào? Quay trở lại với bộ màu thì mình thấy là acrylic Pentel có bảng màu rất là đa dạng, đặc biệt là các tông màu dạ quang, nhũ và ngọc trai. Sau 3 tranh thì mình thấy màu lên rất là êm, mịn và dễ kiểm soát. Giá mỗi tuýp màu là 36.000, cũng khá là tốt so với chất lượng của màu. Tuy nhiên dung tích của mỗi tuýp 28mm thì có vẻ hơi nhỏ để vẽ trên canvas khổ lớn, mà sẽ phù hợp với các bạn mới tập vẽ và các tranh khổ nhỏ hơn. Lỗ thấy màu đặc biệt phù hợp để trang trí đồ handmade như là tô màu gốm, đất sét, vẽ giày và những sản phẩm DIY tương tự. Màu bán lẻ theo các tuýp nên là mọi người có thể dễ dàng lựa chọn các màu mình cần sử dụng linh hoạt hơn. Hiện tại Lỗ đang có chương trình sale 15% cho acrylic Pentel từ 19 tháng 6 đến 26 tháng 6 năm 2021. Nên nếu bạn nào muốn trải nghiệm bạn này thì có thể nhanh tay đặt hàng qua đường link Lỗ để phía dưới phần mô tả hoặc là phần bình luận nhé. Lỗ cũng link các sản phẩm Lỗ sử dụng trong video như là tấm gỗ, cọ lỗ béo mun kèm theo nữa. Và video cũng đã dài rồi nên là Lỗ sẽ kết thúc video tại đây. Nếu bạn nào có ý tưởng trang trí tấm kê cốc đẹp và dễ thương hơn thì hãy chia sẻ cùng Lỗ và các bạn nhé. Đừng quên like, share video và subscribe channel để không bỏ lỡ video nào của Lỗ ra trong tương lai. Xin chào và hẹn gặp lại ở tối thứ Bảy tuần sau nhé. Bye bye!